Xin chào các bạn, ở bài này mình xin hướng dẫn các bạn cách cài đặt nhạc chuông cho iPhone chưa Direct. Đầu tiên các bạn vào Google, nhập vào iTunes này. Đây, các bạn vào trang này nhé. Các bạn ấn vào tải về iTunes for English này. Các bạn download về. Trong quá trình thời gian này thì các bạn download các bài nhạc chuông các bạn thích. Ở đây thì có bài nhạc chuông mới này, mình cũng không hiểu tại sao các bạn lại thích nên mình cứ tải về. Rồi bây giờ chương trình download về rồi, các bạn cài đặt nó này. Khi cài đặt thì nó có hiện lên một cái phần search driver, thì các bạn cứ để nguyên cho nó chạy hết rồi các bạn mới vào nhé. Rồi bây giờ các bạn kết nối iPhone mình với máy tính này. Các bạn chọn mục Music này, chọn mục System Sound này, rồi các bạn Import, ấn vào Import này. Các bạn trỏ đến cái mục mà các bạn vừa tải về đấy, như cái nhạc chuông mình vừa tải về đây. Các bạn ấn 2 OK này. Đấy, bây giờ đã xong. Bây giờ bạn vào phần âm thanh là đã có rồi. Các bạn chỉ việc cài nhạc chuông thôi. Cảm ơn các bạn đã xem.